Thủy sản là một trong những mặt hàng xuất khẩu chiến lược của Việt Nam trong nhiều năm, đóng góp đáng kể cho tổng kim ngạch xuất khẩu của cả nước, góp phần giải quyết việc làm cho 4 triệu lao động trực tiếp. Sớm tham gia hội nhập toàn cầu với 830 nhà máy chế biến thủy sản quy mô công nghiệp, ngành thủy sản Việt Nam đã xuất khẩu sản phẩm đến 170 thị trường. Kim ngạch xuất khẩu trong 3 năm trở lại đây đạt từ 8,5 đến 9 tỷ đô la Mỹ, gấp hơn 10 lần so với xuất khẩu trước năm 2000. Năm nay, dù rất nhiều khó khăn ảnh hưởng đến ngành sản xuất trong nước và thị trường thế giới, nhưng cộng đồng doanh nghiệp đã tận dụng cơ hội nhu cầu thị trường hồi phục và nguồn nguyên liệu dồi dào để đẩy mạnh chế biến xuất khẩu. Nhờ đó, chưa hết năm, xuất khẩu thủy sản đã ghi nhận kim ngạch 10 tỷ đô la Mỹ, mốc kỷ lục lịch sử của ngành thủy sản Việt Nam. Từ cuối năm 2021, ngành thủy sản đã bứt phá mạnh mẽ ngay khi đại dịch Covid vừa được kiểm soát tốt. Trong 6 tháng đầu năm, xuất khẩu thuận lợi khi nhu cầu nhập khẩu cao, giá xuất khẩu sang các thị trường tăng mạnh từ 15 đến 50%. Doanh nghiệp chủ động được nguồn nguyên liệu, một phần nhờ lượng tồn kho dồi dào từ giai đoạn đỉnh dịch Covid. Những yếu tố đó đã góp phần cho thành công năm 2022. 6 tháng tiếp theo, thủy sản cũng như nhiều ngành hàng xuất khẩu khác đang phải đối diện với cơn bão lạm phát lan rộng khắp toàn cầu. Chi phí sản xuất bị kéo theo, nhất là giá thức ăn chăn nuôi đã tăng khoảng 20% kể từ sau đại dịch Covid-19. Các chi phí đầu vào khác như bao bì, hóa chất, vận chuyển đều ghi nhận sự tăng giá. Đặc biệt, chi phí logistics và nhân công tăng lên trong vài năm trở lại đây do liên quan đến dịch bệnh, ách tắc. Và gần đây nhất là xung đột Nga-Ukraine đã dẫn đến giá năng lượng bất ổn, lạm phát sâu toàn cầu, sự phá giá tiền tệ so với đô la Mỹ tại các thị trường nhập khẩu chính của thủy sản Việt Nam. Đó là những vấn đề nan giải mà ngành thủy sản Việt Nam đang và sẽ phải đối mặt trong năm 2022 và thời gian tới. Tuy nhiên, năm 2021, bất chấp ảnh hưởng từ những làn sóng Covid-19, tổng kim ngạch xuất khẩu thủy sản của Việt Nam đạt gần 8,9 tỷ đô la Mỹ, tăng trưởng gần 6% so với năm trước đó. Bước sang năm 2022, sức nóng của xuất khẩu thủy sản vẫn không hạ nhiệt, thậm chí còn bứt phá mạnh mẽ, đặc biệt trong giai đoạn nửa đầu năm. Nhờ đó, đến hết tháng 11 năm 2022, xuất khẩu thủy sản đã xác lập mốc kỷ lục về doanh số là 10,2 tỷ đô la Mỹ, tăng trưởng ấn tượng 28% so với cùng kỳ năm 2021. Tất cả các ngành hàng thủy sản chủ lực đều ghi nhận tăng trưởng cao và doanh số kỷ lục trong 12 tháng qua. Trong đó, nhờ giá xuất khẩu tăng mạnh, mặt hàng cá tra đã mang về lượng ngoại tệ hơn 2,3 tỷ đô la Mỹ, cao hơn 63% so với cùng kỳ năm ngoái. Ngành hàng tôm vẫn giữ vị trí số 1 về kim ngạch với gần 4 tỷ đô la Mỹ, tăng 14%. Xuất khẩu cá ngừ tới cuối tháng 10 đã ghi nhận doanh số 941 triệu đô la Mỹ, tăng 40% và đang trên đà về đích năm 2022 với 1 tỷ đô la Mỹ, cũng là một mốc lịch sử của doanh nghiệp cá ngừ Việt Nam. Các ngành hàng hải sản khác như mực, bạch tuộc, cua ghẹ, nhuyễn thể có vỏ, surimi và các loại cá biển khác đều tăng 30% so với cùng kỳ năm trước và đạt 704 triệu đô la Mỹ. Trên bản đồ xuất khẩu thủy sản thế giới, Việt Nam đang là quốc gia xuất khẩu lớn thứ 3, chỉ đứng sau Trung Quốc và Na Uy. Năm 2022, ước tính thủy sản Việt Nam sẽ chiếm trên 7% thị phần trên thị trường thế giới. Trong 11 tháng qua, Mỹ đóng góp lượng ngoại tệ nhiều nhất cho thủy sản Việt Nam với trên 2 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 10% so với cùng kỳ năm trước. Trung Quốc và Nhật Bản đạt doanh số gần tương đương nhau, đạt khoảng 1,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 70% so với năm trước. Trong khi đó, xuất khẩu thủy sản sang khối các nước hiệp định đối tác toàn diện và tiến bộ xuyên Thái Bình Dương CPTPP chiếm trên 26% tổng xuất khẩu thủy sản của Việt Nam với gần 2,7 tỷ đô la Mỹ trong 11 tháng đầu năm, tăng 34% so với cùng kỳ. Thị trường Liên minh châu Âu EU đến cuối tháng 11 đã mang về cho thủy sản Việt Nam trên 1,2 tỷ đô la Mỹ và Hàn Quốc mang về trên 882 triệu đô la Mỹ. 10 tỷ đô la Mỹ là kết quả của ý chí, sự đoàn kết, đồng lòng của cộng đồng doanh nghiệp thủy sản, cùng nắm tay nhau đi qua những giai đoạn gian nan, thử thách và quan trọng hơn hết là luôn được chính phủ chỉ đạo sát sao cùng các bộ ngành đồng hành hỗ trợ, tạo điều kiện và động lực để phục hồi sản xuất, tận dụng thời cơ thị trường, đẩy mạnh xuất khẩu. Để chạm tới mốc lịch sử 10 tỷ đô la Mỹ, cộng đồng doanh nghiệp thủy sản xin trân trọng cảm ơn Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương và các cơ quan trực thuộc đã luôn đồng hành, kịp thời chỉ đạo, hỗ trợ cộng đồng doanh nghiệp thủy sản và bà con nông ngư dân vượt qua những thách thức và khó khăn, đặc biệt trong giai đoạn đại dịch vừa qua. Tất cả đằng sau con số 10 tỷ đô la Mỹ của ngành thủy sản là những kinh nghiệm quý báu, những bài học vô giá để các doanh nghiệp trưởng thành và lớn mạnh hơn trên thương trường đầy sóng gió. Thành quả mà chúng ta đã đạt được hôm nay chính nhờ sự kiên trì, bền bỉ vượt qua khó khăn, đại dịch và cũng thể hiện tinh thần bất khuất, bản lĩnh và ý chí quyết tâm của cộng đồng doanh nghiệp thủy sản Việt Nam. Chúng ta có quyền tự hào và nhìn lại hành trình đã đi qua. Chúng ta đã trưởng thành hơn như thế nào trong xây dựng chiến lược phát triển, những khó khăn nào đã xuất sắc vượt qua và những thách thức, cơ hội nào đang chờ đón để tiếp tục vươn mình.
Chúng ta cũng hiểu rằng cần gắn kết các doanh nghiệp chế biến và xuất khẩu thủy sản trong VASEP thành một khối vững mạnh, buôn có bạn bán có phường để chinh phục thị trường thế giới, bên cạnh năng lực, chất lượng và sự chuyên nghiệp của từng doanh nghiệp riêng rẽ. Chúng ta phải tiếp tục cùng nhau làm tốt hoạt động xúc tiến thương mại và phát triển thị trường quốc tế trong tổ chức VASEP. Sau 2 năm Covid, những hoạt động xúc tiến tại các hội chợ thủy sản quốc tế tại Mỹ, châu Âu và sự trở lại hoành tráng và ấn tượng của triển lãm thủy sản quốc tế Vietfish trong năm 2022 đã hỗ trợ rất hiệu quả cho tăng trưởng xuất khẩu trong năm qua. Và một điều chắc chắn rằng, chúng ta sẽ không đơn độc trên con đường tương lai, vì chính phủ, các bộ ngành sẽ luôn đồng hành và là chỗ dựa vững chắc của các doanh nghiệp thủy sản để cùng đưa con thuyền thủy sản Việt Nam vươn rộng ra thế giới. Mục tiêu tới năm 2030 có thể là con số 18 tỷ đô la Mỹ, cũng có thể là con số tròn trịa 20 tỷ đô la Mỹ. Một kỷ lục mới nữa của xuất khẩu thủy sản Việt Nam sẽ đạt được nếu cộng đồng doanh nghiệp chúng ta cùng sự đồng hành của VASEP và sự ủng hộ khích lệ của nhà nước tiếp tục cùng nhau kề vai sát cánh, tạo nên một khối thống nhất mạnh mẽ, cùng nhau vươn ra quốc tế, khẳng định giá trị của thương hiệu thủy sản Việt Nam trước năm châu.